Hi, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Liên minh huyền thoại tốc chiến đã được Riot Games giới thiệu. Mặc dù chúng ta vẫn còn phải chờ mấy tháng nữa thì phiên bản chính thức của Liên minh huyền thoại tốc chiến mới được ra mắt. Thế nhưng không vì thế mà cộng đồng Liên minh huyền thoại Việt Nam chúng ta có thể thôi dồn sự chú ý mới của Riot Games này. Theo đó, mọi thông tin dù là nhỏ nhất về tựa game này cũng đều được tất cả mọi người săm soi và phân tích. Và mới đây tôi theo một hé lộ mới từ phía Riot Games về cơ bản gameplay của Liên minh huyền thoại tốc chiến sẽ không có nhiều điểm khác biệt so với phiên bản trên PC. Tuy nhiên vẫn sẽ có một thứ được điều chỉnh để thích ứng với nền tảng trên điện thoại hơn. Nếu như trước đó chúng ta đã biết tới những thay đổi như là không còn nhà lính, trụ bảo vệ, nhà chính hay các trụ ngoài chỉ còn lại 3 lớp khiên thay vì 5 lớp như trước, thì hôm nay chúng ta lại có thêm một tin đồn nữa về hai tính năng khác biệt trên bản PC sẽ được áp dụng trong Liên minh huyền thoại tốc chiến. Cụ thể đầu tiên là về vấn đề cắm mắt. Chắc chắn Liên minh huyền thoại tốc chiến vẫn sẽ có cắm mắt, điều mà những người tinh mắt đã thấy trong đoạn trailer giới thiệu tựa game này, khi mà biểu tượng mắt Phật tổ đã xuất hiện trên màn hình của các game thủ. Tuy nhiên, theo như một số nguồn tin của người chơi, sẽ không thể chủ động cắm mắt vào những vị trí mà mình mong muốn như trên phiên bản Liên minh huyền thoại PC. Thay vào đó, người chơi vẫn có thể bắt đầu game với hai mắt Phật tổ như trên bản PC. Tuy nhiên, vị trí cắm mắt thì giờ đây đã được định trước trên bản đồ và người chơi chỉ có thể cắm mắt nếu như chiếm được đó và đứng đủ lâu ở thời gian quy định để có thể kích hoạt được cắm mắt. Có thể thấy rằng mặc dù chức năng cắm mắt đã được đưa vào Liên minh huyền thoại tốc chiến, nhưng vì nhiều sự hạn chế của bản mobile mà có lẽ Riot Games đành phải lựa chọn tính năng như vậy thay vì có thể chủ động cắm mắt tại vị trí mà mình mong muốn. Điểm thứ hai mà các game thủ Liên minh huyền thoại tốc chiến có lẽ cũng cần phải lưu ý chính là việc chỉ số lính trong Liên minh huyền thoại PC. Đây là thứ rất quan trọng và sẽ phân hóa rõ kỹ năng đi đường của người chơi. Tuy nhiên, các tựa game mobile trên điện thoại thì khác, khi mà với các game liên quân mobile, việc lát hit lính không quá quan trọng, khi nếu bỏ qua thao tác này, các game thủ vẫn nhận được khoảng 85% lượng vàng cơ bản. Tuy nhiên, theo nhiều nguồn tin từ Riot Games, Liên minh huyền thoại tốc chiến sẽ cần đòi hỏi thêm kỹ năng farm lính và sẽ có sự khác biệt về kinh tế giữa hai game thủ. Tầm nhìn và kinh tế luôn là hai điều kiện quan trọng hướng tới chiến thắng của mọi tựa game, và để trở thành một cao thủ trong Liên minh huyền thoại tốc chiến, có lẽ mọi người chơi đều nên quan tâm tới những tính năng khác biệt này. Và video của mình hôm nay đến này là hết. Nếu các bạn thấy hay thì hãy chia sẻ và like lên giúp mình. Cảm ơn. Bye bye.